quá mưa anh em ơi, chạy không nổi luôn. Bên ngoài mưa lắm. Mưa to lắm. Đây anh em. Anh em thấy mưa bên ngoài không? Quá to luôn, chạy không nổi luôn anh em. Ngừng lại thẻ cho em. Lớp mưa lớp gió bạc ngàn luôn anh em ơi. Trời mưa anh em tới bạc dây á, bạc dây để cột vô bên ghe, bên ghe lớn. Lúc nãy canh cửa này mình còn mở nè, còn mở này, nó hí vô, nó hí vô, nó tạt vô ướt hết trong cái khu vực này luôn anh em, ướt hết trong cái khu vực mình ngồi lái luôn. Đây ba cái đồ sạc của máy quay rồi ướt hết. Anh em nằm ngủ ở đằng sau nè. Năm nay thì cabin mình sửa sang lại có lắp ít cho nên nó ít giọt. Nhưng mà khu vực ngồi lái để quan sát trời mưa này nó hở cái xíu này mà nó rí vô là ướt, ướt cái khu vực này hết luôn. Rí anh em, mưa to là rí ướt hết. Tắt máy, tắt máy, tắt máy bớt ồn quay cho anh em xem. Bên ngoài mưa to lắm anh em. Mưa lên trường luôn. Lên trường. Chưa, chưa kịp quay khúc này, lúc mà đó đang lái hồi hộp. Mưa nè, ngồi bên ngồi đang mưa quá trời luôn anh em, tạt vô ướt hết khu vực của mình luôn. Lúc ngồi lái á, lái phải hí cánh cửa ra để lại anh em cột dây á, mấy cái mền của mình nè, làm vô mấy lè ướt hết trơn luôn. Ba lô túi sách ướt hết. Này cái thùng đựng máy quay ướt hết trơn luôn. Áo ấm thần thoại của mình ướt luôn. Trơn giờ lâu không? Nay miếng dĩa lâu lâu không? Ướt hết trơn hết rồi rồi anh em ơi. Đây, lâu luôn khu vực cửa quay ra sáng anh em xem. Đó, bên ngoài mưa tè tè anh em. Trời dông chớp nhé đùng đùng. Năm nay dông nam ra muộn dữ trời. Mưa giờ càng lúc càng tăng luôn anh em. Mấy khu vực vật đã nhang ở đây nó thấm đông ướt hết trơn. Luồn vô mấy cái cánh, cái khe cửa gương anh em. Mấy khe cửa gương lâu ngày nó hở ron á. Nói chung là không riêng ghe mình nhưng mà ghe anh em nào cũng vậy hết, cũ kỹ rồi nó hở ron. Mấy mấy bồ đàm nè lau sạch kỹ không tạt ướt hư hết bồ đàm, nó ọt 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 dặn nhỏ quay cho anh em xem tí xíu.
bên ngoài tiếp tục mưa nè anh em, quay anh em xem tí xíu lớp mưa lớp gió đùng đùng đó anh em thấy á. Ướt cái mền như gói luôn trời. Mấy trụ này tạt vô ướt trơn. Mưa lớn quá nó rí vô mấy cái xi rôn anh em. Lâu rồi nó bóp nhớt giờ nằm ngủ, sáng mai lấy mấy bộ đồ ướt ra ngồi phơi hết toàn bộ này. Mưa lạnh lẽo lắm anh em ơi. Bây giờ sắp xếp cho gọn gàng rồi. Anh em nằm mà nghỉ ngơi tí xíu. Đây khu vực mình lái nè. Vô lăng nó tạt ướt hết trơn. Mưa tăng cường, tưởng bớt tăng cường mưa anh em. Mưa giờ tăng cường hơn nãy luôn. Đó em thấy bên ngoài sấm chớp đùng đùng. Giờ dữ dằn hơn nãy luôn. Cái hé cửa này ra qua anh em xem. Đó, bên ngọt. Ôi, mưa to quá. Rồi, chào anh em nha. Dọn dẹp cái khu ngủ nghỉ ngơi một xíu anh em. Hôm qua có một ít ké vô bờ bán. Bữa nay trên đường đang đi ra nhưng gặp giông to quá nên anh em thể dèm nghỉ lại tí xíu.